Mỗi một khi ai đó nói với tôi rằng mình không có bất cứ tài năng gì đặc biệt, mình không biết mình có giá trị gì để có thể trao đi, thì tôi luôn luôn nói với họ rằng tôi không tin điều đó. Giá mà bạn có thể nhìn thấy những gì mà tôi đang nhìn thấy trong bạn ngay lúc này. Và điều mà tôi đang nhìn thấy trong bạn lúc này đó là bạn được sinh ra với những giá trị lớn lao. Bạn được sinh ra với những tài năng đặc biệt. Và bạn được sinh ra để trao đi những giá trị tốt đẹp đến với thế giới này theo một cái cách mà không ai khác có thể làm được. Và điều bạn cần làm đó là khám phá ra những tài năng, những giá trị riêng biệt đó, nuôi dưỡng nó, phát triển nó. Các bạn biết không, tôi nhận được rất nhiều những email, những tin nhắn, những comment nói rằng tôi muốn trở thành một người truyền cảm hứng giống như Ruby. Các bạn thân mến, tôi không muốn các bạn trở thành giống như tôi. Tôi không bao giờ muốn các bạn trở thành một phiên bản giống như Ruby. Tôi muốn các bạn trở thành phiên bản đẹp đẽ nhất, xuất sắc nhất của chính mình. Bởi vì nếu như tôi cũng học cách trở thành những người mà tôi đang ngưỡng mộ như Oprah Winfrey hay là Tony Robbins thì chắc chắn tôi sẽ thất bại, đảm bảo 100%. Thế nhưng tôi hoàn toàn có thể trở thành một phiên bản xuất sắc nhất của Ruby Nguyễn. Và trong video hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ với các bạn 6 câu hỏi chìa khóa để giúp cho bạn khám phá ra được tài năng và điểm mạnh đặc biệt của bản thân mình. Các bạn sẵn sàng rồi chứ? Đây là những câu hỏi mà có thể bạn chưa bao giờ nghĩ tới. Tuy nhiên, hãy mở rộng tâm trí và đón nhận chúng. Hãy nghiêm túc trả lời những câu hỏi này. Bạn chắc chắn sẽ khám phá ra được rất nhiều điều bạn chưa bao giờ hiểu được về bản thân mình. Câu hỏi thứ nhất. Khi bạn còn là một đứa trẻ, bạn thích làm điều gì? Hãy nhớ lại khoảng thời gian bạn còn nhỏ. Bạn thích làm những việc gì? Bạn thích chơi môn thể thao nào? Những hoạt động nào cuốn hút bạn? Các bạn thân mến, những thứ mà bạn có khuynh hướng được cảm thấy lôi cuốn, hứng thú một cách tự nhiên, bạn đơn giản cho rằng đó là sở thích của bạn. Nhưng thực tế, luôn luôn có một lý do đằng sau đó. Rất có thể nó là thế mạnh, là năng lực bẩm sinh của bạn. Câu hỏi thứ hai đó là ở độ tuổi trưởng thành, bạn đam mê hay bạn đặc biệt hứng thú với điều gì? Nào, tôi có một lưu ý nhỏ muốn chia sẻ ở đây đối với từ đam mê. Rất có thể mọi thứ bắt đầu bởi một sự tò mò, bởi vì rất khó để bạn có thể kết luận được ngay một điều gì đó là đam mê của bạn. Hãy nhớ rằng đam mê cần cả một quá trình để có thể được nuôi dưỡng và hình thành. Ví dụ như khi tôi mới bắt đầu tham gia lĩnh vực public speaking, luyện tập đào tạo để trở thành một người nói trước công chúng, thì mong muốn của tôi khi đó đơn giản chỉ là để có thể trở nên tự tin hơn trong giao tiếp, để có thể biết cách chia sẻ ý tưởng, thông điệp của mình tới người khác một cách thuyết phục hơn. Đó là mục đích của tôi, đó là mong muốn đơn giản của tôi khi đó. Thế nhưng khi càng đi sâu vào luyện tập, học hỏi, quan sát, nghiên cứu những diễn giả vĩ đại trong quá khứ cũng như trong hiện tại, thì tôi dần dần phát triển cái mong muốn này trở thành một đam mê. Tôi nhận ra rằng đây là đam mê của mình. Và tôi nhận ra một khao khát ở bên trong bản thân, đó là mong muốn được chia sẻ câu chuyện, chia sẻ thông điệp của mình tới với thế giới này. Và khi chỉ nghĩ tới điều đó thôi cũng mang đến cho tôi rất nhiều cảm xúc mạnh mẽ. Thậm chí tưởng tượng ra việc mình đứng trên sân khấu cũng khiến cho tôi thấy nổi gai ốc và đôi khi là rơi nước mắt. Và cùng với thời gian, tôi nhận ra rằng đây là đam mê thực sự của mình. Đó là được nói, được huấn luyện, được chia sẻ thông điệp của mình tới với rất nhiều người. Và đây chính là quá trình mà tôi khám phá ra đam mê của bản thân. Tất cả bắt đầu từ một mong muốn, tất cả bắt đầu từ một sự tò mò. Vì vậy, ngay lúc này bạn cảm thấy hứng thú, tò mò, yêu thích làm một công việc gì đó, hãy cho phép bản thân mình được dành thời gian, được tìm hiểu, được nghiên cứu, được gắn bó với nó. Khi bạn đã có một khoảng thời gian đủ dài để làm công việc này, rất có thể bạn sẽ nhận ra rằng đây là đam mê đích thực của mình. Và câu hỏi thứ 3 để giúp cho bạn khám phá ra được tài năng cũng như thế mạnh của mình, đó chính là người khác thường khen bạn nhiều nhất về điều gì? Chúng ta ai cũng có những khả năng tự nhiên, những khuynh hướng tự nhiên. Tuy nhiên, vì mọi thứ rất tự nhiên với chúng ta cho nên chúng ta không nghĩ về điều đó. Mặc dù người khác khen ngợi chúng ta, nhưng chúng ta cũng dễ bỏ qua những điều này. Ví dụ như trong quá trình đào tạo để trở thành một diễn giả, thì sau mỗi phần trình bày, sau mỗi buổi luyện tập của mình, mỗi người chúng tôi đều nhận được rất nhiều những phản hồi, những nhận xét của những thành viên còn lại trong chương trình. Và tôi thường xuyên nhận được những lời nhận xét, những phản hồi rằng Ruby,
bạn được sinh ra để làm điều này. Bạn làm mọi thứ thật tuyệt vời, thật nhẹ nhàng, thật đơn giản. Và mỗi một khi nhận được những phản hồi, những nhận xét như vậy thì bạn có biết tôi nói với họ điều gì không? Tôi luôn nói rằng, thật vậy ư, như vậy mà là tốt ư. Đối với tôi, mọi thứ không hề dễ dàng một chút nào, nhất là khi phải nói bằng một thứ ngôn ngữ không phải tiếng mẹ đẻ của mình. Tuy nhiên, sau khi đã nhận được đủ những lời phản hồi, những nhận xét tương tự nhau trong một quá trình dài như vậy, thì khiến cho tôi nhận ra rằng, rất có thể có một điều gì đó đặc biệt mà tôi có thể tập trung và phát triển vào tại đây. Và đó chính là cách mà tôi phát hiện ra, khám phá ra được điểm mạnh cũng như tài năng của mình trong lĩnh vực nói trước đám đông. Còn bạn thường xuyên nhận được những lời khen về điều gì? Rất có thể đó chính là chìa khóa để bạn khám phá ra thế mạnh của mình. Và câu hỏi thứ tư đó chính là bạn giỏi về điều gì một cách tự nhiên mà không cần phải gồng gắng? Đôi khi chúng ta giỏi về một lĩnh vực nào đó và chúng ta coi mọi thứ là hiển nhiên, dễ dàng ai cũng có thể làm được. Nó dễ với mình như vậy thì chắc hẳn người khác cũng làm được. Tuy nhiên sự thật không phải như vậy. Giả sử như bạn rất giỏi về danh sách, số liệu, con số và bạn nghĩ rằng ai cũng có thể làm được điều này, nó rất đơn giản mà. Thế nhưng thực tế lại khác. Có những người chỉ nghĩ tới bảng biểu số liệu thôi, họ đã muốn khóc rồi. Luôn luôn có một lý do đằng sau việc bạn giỏi về một điều gì đó một cách tự nhiên. Có thể đó là DNA của bạn, cũng có thể đó là cách tư duy của bạn, cách giải quyết vấn đề của bạn, cách bạn nhìn nhận về một sự việc khác đi so với những người khác. Đây hoàn toàn có thể là thế mạnh, là tài năng của bạn. Hãy đừng nghĩ rằng bạn phải phát minh ra được vaccine cho coronavirus, bạn phải viết được phần mềm, bạn phải soạn được nhạc thì đó mới gọi là tài năng. Tài năng của bạn là những thứ bạn có thể làm một cách xuất sắc mà không cần phải gồng gắng, trong khi rất khó khăn với người khác. Câu hỏi thứ 5 đó chính là việc làm nào bạn có thể làm mà quên thời gian. Nào ở đây tôi đang không nói đến việc xem phim, chơi game hay là mua sắm. Nó cần phải là một hoạt động mà ở đó bạn giúp ích được cho một ai đó. Nó cần phải là một hoạt động trao giá trị được cho người khác, trao giải pháp, giúp đỡ cho một ai đó giải quyết được vấn đề của họ. Đó chính là tài năng, là thế mạnh của bạn mà bạn cần tập trung vào. Và câu hỏi thứ 6, câu hỏi cuối cùng đó chính là ai là người mà bạn muốn giúp? Đúng vậy, có lẽ trong tất cả 6 câu hỏi này, đây là câu hỏi quan trọng nhất. Ai là người bạn muốn giúp? Ai là người mà bạn muốn tạo ra những tác động tích cực trong cuộc sống của họ? Ai là người mà bạn muốn tạo ảnh hưởng để có thể thay đổi cuộc sống, thay đổi công việc của họ? Những người bạn muốn giúp rất có thể là một chìa khóa để giúp bạn khám phá ra được thế mạnh cũng như tài năng đích thực của mình. Vậy là tôi đã chia sẻ với các bạn 6 câu hỏi để giúp cho các bạn khám phá ra được điểm mạnh cũng như tài năng của mình. Nào, nếu như sau 6 câu hỏi này các bạn vẫn chưa tìm được câu trả lời cho mình, tuổi thơ của các bạn không có điều gì mà các bạn thực sự hứng thú, tuổi trưởng thành của các bạn cũng không có điều gì các bạn thực sự đam mê, rồi cũng không có một ai khen bạn về một điều gì đó, cũng không có việc làm nào khiến cho bạn cảm thấy làm mà quên thời gian, thì rất có thể chúng ta đang có một vấn đề ở đây. Vấn đề ở đây đó chính là bạn đã được lập trình để làm, để sống một cách trung bình. Bạn đã được lập trình để sống trong một môi trường mà ở đó những giá trị, những điều lớn lao không được nâng niu và trân trọng. Và nếu như đó là bạn, thì câu hỏi đặt ra lúc này đó là bạn cần phải làm gì? Tôi sẽ đưa ra cho các bạn 2 hành động và tôi muốn các bạn hãy cam kết thực hiện. Việc làm thứ nhất đó là hãy chọn để học một môn thể thao, bất cứ một môn thể thao nào giúp cho các bạn có thể nhìn nhận và khám phá được về bản thân mình. Đối với tôi thì đó là thiền và yoga. Đây là cách mà giúp cho tôi có được cái nhìn thấu đáo, thấu hiểu sâu sắc về chính bản thân mình. Bruce Lee đã từng nói, tất cả kiến thức tựu chung lại, cuối cùng cũng là kiến thức về chính bản thân mình. Qua thể thao, các bạn sẽ học được tính kỷ luật và sự tập trung. Vì vậy, hãy chọn một môn thể thao mà bạn không chỉ học được kỹ thuật mà cả triết lý đằng sau đó. Một môn thể thao có thể dạy cho bạn về bản thân bạn. Đây là một quá trình tự khám phá bản thân rất quan trọng. Đây chính là cách mà tôi đã học, đã khám phá về chính bản thân mình. Và cách thứ hai tôi muốn các bạn làm, đó chính là journaling. Đó là viết ra những cảm xúc, những suy nghĩ, những gì diễn ra trong tâm trí của bạn ra giấy. Có một điều kỳ diệu khi bạn chuyển đổi những suy nghĩ trong đầu của bạn xuống thành con chữ ở trên mặt giấy. Đó giống như một cách mà bạn đang đối diện, đang nhìn nhận vào chính nội tâm của mình. Một điều rất tuyệt vời bạn có thể làm để khám phá về bản thân mình.
Vậy là tôi đã chia sẻ với các bạn 6 câu hỏi chìa khóa cũng như 2 phương pháp để giúp cho các bạn khám phá ra được thế mạnh, ra tài năng của bản thân mình. Tôi tin chắc rằng nếu như bạn trả lời 6 câu hỏi này và cam kết làm 2 hành động tôi đưa ra, chắc chắn bạn sẽ khám phá ra được điểm mạnh, ra tài năng, ra giá trị độc đáo của bạn, lý do bạn có mặt trên đời này để làm. Và các bạn thân mến, tôi nhận được rất nhiều những câu hỏi rằng làm thế nào để có thể khám phá ra sức mạnh của bản thân, làm thế nào để có thể khám phá ra tài năng của riêng mình. Và tôi cảm nhận được rằng những câu hỏi này giống như một lời than thở. Xin hãy đừng chỉ dừng ở việc tôi không biết mình có điểm mạnh gì. Câu hỏi đặt ra đó là bạn có sẵn sàng làm những việc, bạn có sẵn sàng thực hiện những hành động để khám phá ra được điểm mạnh, để khám phá ra được tài năng của bạn hay không? Liệu bạn có sẵn sàng làm điều đó? Liệu bạn có sẵn sàng đầu tư thời gian, công sức cũng như năng lượng của mình để khám phá ra những điều đó về bản thân mình? Hay tất cả chỉ dừng lại ở một lời than thở và không có hành động tiếp theo? Hãy nhớ rằng mọi thứ đều có cái giá của nó. Nếu như bạn muốn hiểu về bản thân mình, nếu như bạn muốn tìm ra và sở hữu được những điểm mạnh, những tài năng của mình, bạn cần sẵn sàng đầu tư thời gian vào bản thân bạn trước. Không một ai có thể giúp đỡ bạn nếu như bạn không muốn giúp đỡ chính bản thân mình. Vậy là trong video này tôi đã trao cho các bạn những công cụ để trả lời được một trong những câu hỏi quan trọng và có thể là nhức nhối nhất trong cuộc đời của một con người. Mình có điểm mạnh gì? Mình có giá trị, có tài năng gì để trao đi? Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Và hãy luôn luôn nhớ rằng thế giới này rất cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra. Bạn chắc chắn sẽ khám phá ra rất được nhiều. Được rất nhiều. Ví dụ như khi tôi mới bắt đầu tham gia đào tạo trong Oh my God.